Sẽ thế nào nếu sự hoàn mỹ tột cùng của một nghệ thuật lại chính là ngọn nguồn của bi kịch lớn nhất? Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Epic Lore, nơi chúng ta cùng nhau lật mở những trang sử sử thi ẩn khuất. Hôm nay, mình sẽ đưa các bạn đến với một câu chuyện bi tráng về sự trỗi dậy và sụp đổ của Vương quốc tiên Arisen và những người thợ rèn vĩ đại White Mirrodin, những bậc thầy đã vô tình châm ngòi cho cuộc chiến chiếc nhẫn. Giữa kỳ thứ hai đầy biến động, đã từng tồn tại một vương quốc tiên rực rỡ tên Arisen. Dưới bàn tay của những trí tuệ vĩ đại nhất, nghệ thuật rèn đúc và kim hoàn nơi đây đạt đến đỉnh cao chưa từng thấy, vượt xa cả những gì Valinor hùng vĩ từng sản sinh. Mỗi tạo tác mang trong mình linh hồn và vẻ đẹp siêu việt. Nhưng chính sự vĩ đại không tiền khoáng hậu ấy đã biến Arisen thành điểm yếu chí mạng, mục tiêu không thể bỏ qua của một bóng tối đang trỗi dậy, thèm khát quyền năng thống trị mọi thứ. Arisen, cái tên ấy giờ đây vang vọng không chỉ về vinh quang đã mất, mà còn về một cái giá nghiệt ngã, ngay cả sự hoàn mỹ cũng có thể có một cái giá kinh hoàng. Kỷ nguyên thứ nhất đã khép lại bằng một cuộc chiến kinh thiên động địa, quét sạch những đế chế hùng vĩ và để lại trung địa tan hoang. Nhưng từ cho tàn ấy, một thời đại mới đã trỗi dậy, kỳ thứ hai, một bình minh của sự hồi sinh, nơi những chủng tộc còn sót lại tìm cách gây dựng lại cuộc sống. Dẫu vậy, những vết sẹo chiến tranh vẫn còn hằn sâu, và bóng tối cũ chưa hề bị tiêu diệt hoàn toàn, chỉ ẩn mình chờ đợi. Trong bối cảnh ấy, một bộ phận tiên tộc Noldor, những người đã phải chịu đựng biết bao mất mát nhưng vẫn giữ vững ngọn lửa kiêu hãnh và tài hoa, đã tìm đến một vùng đất mới để định cư. Đó là Arisen, hay còn gọi là Ostineth, thành phố tiên tộc, một vùng đất phì nhiêu nằm giữa những cánh rừng cổ thụ và dòng sông Glanduin hiền hòa, ẩn mình dưới chân dãy núi sương mù hùng vĩ. Vị trí này không chỉ mang lại vẻ đẹp thiên nhiên và tài nguyên phong phú, mà còn tạo điều kiện cho một mối quan hệ đặc biệt với những người hàng xóm bí ẩn, người lùn của Khazad-dûm, những bậc thầy về đá và kim loại ở Moria bên kia núi. Người dẫn dắt họ đến miền đất hứa này không ai khác chính là Celebrimbor, hậu duệ trực tiếp của Fëanor lừng danh. Nhưng Celebrimbor không mang trong mình cái kiêu ngạo cố chấp hay lòng thù hận mù quáng của ông nội mình. Ông là hiện thân của một thế hệ Noldor mới, tài hoa xuất chúng, khát khao sáng tạo không ngừng nhưng lại tràn đầy thiện chí và mong muốn hàn gắn thế giới. Dưới sự lãnh đạo của Celebrimbor, Arisen không chỉ là một vương quốc mới, mà là một lời hứa, một vùng đất để Noldor có thể một lần nữa rèn đúc những kỳ quan, tái tạo lại vẻ đẹp đã mất của Valinor và tìm kiếm một tương lai tươi sáng hơn. Và đây chính là điều khiến Celebrimbor trở nên đặc biệt. Mình tin rằng chúng ta cần phải hiểu rõ hơn về nhân vật này, làm sao một hậu duệ trực tiếp của Fëanor, người đã gây ra vô vàn bi kịch, lại có thể trở thành một người lãnh đạo hiền minh và một nghệ nhân kiệt xuất đến vậy, hoàn toàn khác biệt với tổ tiên của mình. Chính khát vọng mãnh liệt muốn vượt lên trên quá khứ, muốn chữa lành vết thương của thế giới đã định hình nên ông và những người thợ rèn của Arisen. Dưới những rừng cây xanh biếc của Arisen, một ngọn lửa khác đã bùng cháy rực rỡ, một ngọn lửa của tài năng và khát vọng sáng tạo chưa từng có. Nơi đây không chỉ là một vương quốc, mà là một xưởng chế tác vĩ đại, nơi tập hợp những tâm hồn tinh hoa nhất của Noldor dưới cái tên White Mirrodin, hay Hội Anh Em Thợ Rèn Ngọc. Họ không chỉ là những nghệ nhân, mà là những nhà giả kim đích thực, biến kim loại và đá quý tầm thường thành những tạo tác mang hơi thở sự sống, thấm đẫm phép thuật cổ xưa. Từ những viên ngọc lấp lánh như sương mai đến những sợi vàng uốn lượn tinh xảo, mỗi sáng tạo đều là minh chứng cho sự vượt trội của trí tuệ và kiên nhẫn. Họ không chỉ định hình vật chất, họ khắc ghi ý chí, một phần linh hồn vào từng đường nét, biến vật vô tri thành những bảo vật có thể thì thầm những câu chuyện cổ kính. White Mirrodin đã kiến tạo một mối quan hệ độc đáo với những người thợ rèn thâm trầm của Khazad-dûm. Một cây cầu đá không chỉ kết nối hai vương quốc mà còn là biểu tượng cho sự giao thoa tri thức. Người lùn chia sẻ bí mật về những khoáng sản quý hiếm và cách khai thác chúng, đổi lại, tiên tộc mang đến sự tinh tế, nghệ thuật điêu khắc bậc thầy và những phép thuật cổ xưa để thổi hồn vào vật liệu thô sơ. Đó là một thời kỳ vàng son của sự hợp tác, nơi cả hai chủng tộc cùng vươn tới những đỉnh cao mới của nghệ thuật và kỹ thuật. Nhưng trên tất cả, điều định hình White Mirrodin chính là khát vọng không ngừng nghỉ để vươn xa hơn nữa. Họ không cam chịu với những gì đã biết, luôn tìm cách vượt qua mọi giới hạn của nghệ thuật và phép thuật. Mỗi thành công lại nung nấu một khao khát lớn lao hơn, muốn chữa lành những vết sẹo của trung địa, hồi sinh vẻ đẹp đã mất của Valinor thông qua những tạo tác của mình. Đây là một cộng đồng không chỉ muốn tái tạo những vinh quang xưa cũ, mà còn muốn sáng tạo ra những điều chưa từng tồn tại, đẩy ranh giới của sự tưởng tượng và kỹ năng đến những chân trời mới. Cái khát vọng ấy thật đáng kinh ngạc. Trong một thời đại mà sức mạnh của tiên tộc đang dần phai nhạt, những người thợ rèn này lại đạt đến một tầm cao mới của nghệ thuật, vượt qua cả những gì chúng ta từng biết đến. Họ không chỉ tái tạo những gì đã mất mà còn sáng tạo ra những thứ chưa từng tồn tại.
Nhưng liệu chính cái khát khao không ngừng nghỉ để làm cho trung địa trở nên tuyệt vời hơn, để hồi sinh vẻ đẹp của Valinor, có phải là con dao hai lưỡi đã dẫn họ đến một định mệnh bi thảm? Sau kỳ thứ nhất kinh hoàng, khi chúa tể hắc ám Morgoth bị đánh bại và đày ải vào vô định, trung địa vẫn còn mang nặng những vết sẹo chiến tranh. Nhưng kẻ tay sai đáng gờm nhất của Morgoth, Sauron, đã không bị bắt. Hắn ẩn mình, âm thầm nuôi dưỡng tham vọng thống trị toàn bộ thế giới, không còn bằng vũ lực đơn thuần mà bằng mưu mẹo và sự tha hóa tinh vi. Hắn hiểu rằng, để đạt được điều đó, hắn cần phải thao túng những tâm hồn sáng tạo nhất, những kẻ có khả năng kiến tạo nên những công cụ quyền năng. Và thế là, một bóng hình quyến rũ xuất hiện, mang theo ánh sáng và lời hứa, Anata, chúa tể của những món quà. Hắn không đến như một tên bạo chúa gầm gừ, cũng không mang theo lửa và gươm giáo. Trái lại, Anata hiện ra với vẻ ngoài của một vị thầy giáo thông thái, một người bạn tận tâm, một ân nhân mang đến tri thức từ phương Tây xa xôi. Hắn nói về việc hàn gắn những đổ vỡ, về việc kiến tạo một vẻ đẹp mới vượt xa cả những gì Valinor từng có, về việc làm cho trung địa trở nên vĩ đại hơn. Hắn đặt chân đến Arisen, nơi những người thợ rèn White Mirren đang cháy bỏng khát vọng sáng tạo. Celebrimbor và hội anh em của ông, những người luôn tìm kiếm giới hạn mới của nghệ thuật và phép thuật, đã mở rộng vòng tay đón chào vị khách đầy mê hoặc này. Họ không hề nhìn thấy sự yếu đuối trong việc tiếp nhận Anata, đó chỉ là một biểu hiện chân thật của khát khao mãnh liệt muốn chữa lành thế giới, muốn tạo ra những tuyệt tác vĩ đại có thể mang lại hòa bình và sự thịnh vượng. Tuy nhiên, không phải ai cũng bị vẻ ngoài hào nhoáng của Anata mê hoặc. Tại Lindon xa xôi, vua tối cao Gil-galad và thủ lĩnh Elrond, những người đã trải qua nhiều đau thương và sở hữu sự minh triết sâu sắc của tiên tộc, đã cảm nhận được một sự bất an khó tả. Một bóng tối vô hình ẩn mình dưới lớp vỏ bọc ánh sáng, một sự giả dối tinh vi mà ngay cả ánh nhìn sắc bén nhất của họ cũng khó lòng xuyên thấu hoàn toàn. Và đây chính là khoảnh khắc thiên tài hiểm độc của Sauron lộ rõ. Hắn không xuất hiện với gươm giáo hay ngọn lửa hủy diệt. Không, kẻ thù vĩ đại ấy đến với nụ cười, với lời hứa về một tương lai tươi sáng hơn, biến khát vọng cao đẹp nhất của tiên tộc thành sợi dây thòng lọng vô hình. Sauron đã chơi một trò chơi tâm lý bậc thầy, thao túng tình yêu cái đẹp và khát khao sáng tạo. Điều này khiến mình tự hỏi, liệu chúng ta có thể luôn nhận ra cái ác khi nó ẩn mình dưới tấm áo choàng của ánh sáng và sự tiến bộ? Anata, vị chúa tể của những món quà, đã mở ra một kỷ nguyên mới của sự sáng tạo tại Arisen, nơi khát vọng của White Mirren được đẩy đến những giới hạn chưa từng biết. Hắn không chỉ đơn thuần là một người hướng dẫn, mà còn là một bậc thầy về lý thuyết và thực hành, đã khơi dậy trong các thợ rèn tiên tộc khát vọng vượt qua mọi giới hạn của nghệ thuật và phép thuật. Dưới sự thúc đẩy của hắn, họ đã không chỉ đúc kim loại mà còn học cách truyền tải một phần tinh hoa của ý chí, phép thuật và thậm chí là linh hồn của chính mình vào từng tạo tác. Đây là một kỹ nghệ thâm sâu, biến vật chất vô tri thành những vật phẩm sống động, mang trong mình một sức mạnh tiềm tàng khôn lường. Chính trong thời kỳ đỉnh cao này, 16 chiếc nhẫn quyền năng đầu tiên đã được ra đời. Dưới sự chỉ dẫn tỉ mỉ của Anata, những chiếc nhẫn này được rèn với mục đích được cho là cao cả, để duy trì vẻ đẹp của thế giới, để phát triển tri thức và quyền năng của những ai nắm giữ chúng. 7 chiếc trong số đó được trao cho các lãnh chúa người lùn, những người thợ khéo léo nhưng ít bị tha hóa bởi ma thuật của nhẫn. 9 chiếc còn lại, với sức mạnh lôi cuốn hơn, được ban tặng cho những vua chúa của con người, những người dễ dàng bị sa ngã và trở thành nô lệ của ý chí hắc ám. Những tạo tác này, dù mang danh nghĩa phục vụ sự tốt đẹp, nhưng từ trong bản chất đã tiềm ẩn sợi dây ràng buộc mà không ai hay biết. Khi Anata rời Arisen, có lẽ để hoàn tất âm mưu tối hậu của mình, Celebrimbor, bằng thiên tài và trực giác phi thường của riêng mình, đã tự tay rèn 3 chiếc nhẫn cuối cùng 3 chiếc nhẫn tiên tộc. Chúng là Vilia, chiếc nhẫn của không khí, rực rỡ như bầu trời và có sức mạnh chữa lành, gìn giữ sự tinh khiết, Naria, chiếc nhẫn của lửa, rạng rỡ như than hồng và có khả năng truyền cảm hứng, thắp sáng hy vọng trong những tâm hồn mệt mỏi, và Nenia, chiếc nhẫn của nước, lấp lánh như sương đêm và mang sức mạnh bảo vệ, che chắn những gì còn lại của vẻ đẹp cổ xưa. Mục đích của Celebrimbor khi tạo ra 3 chiếc nhẫn này hoàn toàn khác biệt. Ông không tìm kiếm quyền lực để thống trị, mà khao khát hàn gắn những vết thương của thế giới, gìn giữ vẻ đẹp đã phai tàn của trung địa khỏi sự mục ruỗng của thời gian và ảnh hưởng của bóng tối. Những chiếc nhẫn này không hề bị Sauron chạm vào, chúng tinh khiết hơn, trong sáng hơn so với 16 chiếc trước đó. Song, đây lại là bi kịch lớn nhất, chúng vẫn bị ràng buộc bởi chiếc nhẫn chúa tể của Sauron. Một sợi dây định mệnh vô hình, kết nối mọi tạo tác quyền năng với ý chí của kẻ thù. Khoảnh khắc 3 chiếc nhẫn tiên tộc ra đời, đó là đỉnh cao tuyệt mỹ của nghệ thuật rèn đúc, nhưng đồng thời cũng là mầm mống của thảm họa lớn nhất.
Thật xót xa khi nhìn vào khoảnh khắc này, các bạn ạ. Celebrimbor và Withmilden, họ không hề mang trong lòng một chút tà tâm. Họ chỉ muốn tạo ra những kỳ công để bảo vệ, để tôn vinh cái đẹp của thế giới. Nhưng Sauron, với bản chất xảo quyệt và thâm độc của hắn, đã biến chính những công cụ được tạo ra từ tình yêu và sự sáng tạo ấy thành những sợi xích của sự nô dịch. 3 chiếc nhẫn tiên tộc là biểu tượng cao quý nhất của hy vọng, của mong muốn thuần khiết, nhưng lại không thể tách rời khỏi định mệnh của chiếc nhẫn bóng tối. Một minh chứng hùng hồn cho thấy, ngay cả với những ý định cao cả nhất, quyền lực vẫn là con dao hai lưỡi khi nó bị một kẻ độc ác như Sauron thao túng. Xa xôi nơi phương đông hắc ám, sâu thẳm trong lòng Mordor, nơi ngọn núi lửa Orodruin nghi ngút khói, Sauron đã đơn độc hoàn tất âm mưu vĩ đại của hắn. Hắn dồn toàn bộ ý chí hung tàn và một phần không nhỏ sức mạnh của chính linh hồn mình vào một chiếc nhẫn duy nhất, bé nhỏ nhưng chứa đựng uy quyền kinh hoàng. Từ lò rèn sâu thẳm trong lòng núi lửa diệt vong, một tiếng vang lạnh lẽo vọng lên, không phải âm thanh của kim loại va đập, mà là lời nguyền ám ảnh được khắc vào tận linh hồn tạo tác. Một nhẫn thống trị tất cả, một nhẫn tìm thấy chúng, một nhẫn mang tất cả, và trói buộc chúng vào bóng tối. Trong khoảnh khắc Sauron đeo chiếc nhẫn chúa tể lên ngón tay, một làn sóng đen tối khủng khiếp đã quét qua toàn bộ trung địa, như một tia sét đánh thẳng vào tâm trí của mọi tiên tộc đang đeo các nhẫn quyền năng. Ngay lập tức, Celebrimbor và Withmilden ở Erised cảm nhận được sự hiện diện đầy đe dọa của hắn trong tâm hồn mình, một sự kiểm soát thô bạo và trần trụi. Toàn bộ sự thật tàn khốc vỡ òa, Anata không phải là người thầy, mà là kẻ thù, kẻ đã lừa dối họ, đã làm ô uế những tạo tác cao quý nhất của họ bằng ý đồ thống trị. Không một chút do dự, Celebrimbor tháo 3 chiếc nhẫn tiên tộc ra khỏi tay mình, với một quyết định đau đớn nhưng cần thiết, cất giấu chúng đi, tách biệt chúng khỏi tầm kiểm soát của Sauron. Hãy hình dung khoảnh khắc ấy, một sự thật kinh hoàng bỗng vỡ òa, biến mọi niềm tin, mọi thành tựu, mọi hy vọng thành tro bụi. Sauron không chỉ muốn chia sẻ tri thức, hắn muốn kiểm soát, hắn muốn nô dịch, đây là bản chất trần trụi của quyền lực tuyệt đối, nó không chấp nhận sự tự do, không chấp nhận sự độc lập. Erised và những người thợ rèn tài hoa của nó đã trở thành những nạn nhân đầu tiên của cái khao khát quyền lực không đáy này. Họ đã nhận ra quá muộn, nhưng hành động cuối cùng của Celebrimbor cho thấy, dù bóng tối có mạnh đến đâu, tinh thần tự do và quyết tâm bảo vệ cái thiện vẫn không bao giờ tắt. Đó là một tia hy vọng mong manh. Sau khoảnh khắc kinh hoàng đó, khi Sauron đeo chiếc nhẫn chúa tể và phơi bày âm mưu đen tối, sự im lặng đầy dẫy căng thẳng bỗng vỡ tan thành tiếng gầm gào của chiến tranh. Sauron, giờ đây đã lộ diện với toàn bộ sức mạnh và sự độc ác nguyên thủy của hắn, lập tức đòi giao nộp tất cả các nhẫn quyền năng. Nhưng Celebrimbor, người đã nhận ra sự lầm lạc khủng khiếp của mình và đã kịp gửi 3 chiếc nhẫn tiên tộc đi cất giấu, kiên quyết từ chối. Lời từ chối ấy là một tuyên bố chiến tranh, và Sauron đã đáp lại bằng bạo lực không gớm tay. Từ Mordor, đội quân khổng lồ, gào thét và hung tợn, tràn qua các vùng đất, tiến thẳng về Erised. Những người tiên tài hoa của Erised, dù dũng cảm và kiên cường, không thể chống lại làn sóng áp đảo của kẻ thù. Số lượng của đội quân bóng tối là vô tận, và sự tàn bạo của chúng là không thể tưởng tượng. Vương quốc Erised, nơi từng là đỉnh cao của nghệ thuật và vẻ đẹp tiên tộc, nơi những tuyệt tác mang linh hồn đã được tạo ra, giờ đây bị biến thành một chiến trường đẫm máu. Những tòa nhà lộng lẫy đổ nát, những khu vườn xinh đẹp cháy rụi, và âm thanh của tiếng rèn sắt vui tươi bị thay thế bằng tiếng gươm giáo va chạm và tiếng kêu than. Giữa sự hỗn loạn và tuyệt vọng ấy, Celebrimbor vẫn đứng vững. Ông đã chiến đấu đến cùng, không chỉ để bảo vệ vương quốc của mình mà còn để bảo vệ bí mật về 3 chiếc nhẫn tiên tộc. Cuối cùng, ông bị bắt. Những lời tra tấn dã man nhất đã được sử dụng để ép buộc ông tiết lộ vị trí của Vilia, Naria và Nenia, nhưng Celebrimbor đã không hé răng một lời. Ngay cả khi đối mặt với cái chết cận kề, tinh thần của ông vẫn kiên cường, bất khuất. Sauron, trong cơn thịnh nộ tột cùng vì không thể phá vỡ ý chí của Celebrimbor, đã ra lệnh hành quyết ông một cách tàn bạo nhất. Thân thể của người thợ rèn vĩ đại nhất kỳ thứ hai đã bị đóng đinh như một lá cờ chiến thắng, một biểu tượng ghê rợn của sự tuyệt vọng. Cảnh tượng Erised bốc cháy là một vết sẹo không thể xóa nhòa trong lịch sử Trung Địa. Nó không chỉ là sự sụp đổ của một vương quốc, mà là sự hủy diệt của một triều đại nghệ thuật, một thế hệ những tài năng kiệt xuất. Cái chết của Celebrimbor không chỉ là kết thúc của một cá nhân. Đó là một biểu tượng đau đớn cho cái giá phải trả khi đối đầu trực tiếp với một thế lực tuyệt đối như Sauron. Cái chết của ông đánh dấu sự sụp đổ hoàn toàn của Erised. Withmilden tan rã, những người thợ rèn tài hoa bị giết hoặc bỏ chạy, và những tuyệt tác còn lại bị phá hủy hoặc bị cướp phá.
Sauron đã chiếm đoạt 16 chiếc nhẫn, còn lại 7 chiếc dành cho các chúa người lùn và 9 chiếc dành cho con người. Hắn phân phát chúng, biết rằng những chiếc nhẫn này sẽ không chỉ ban tặng quyền lực mà còn gieo rắc sự tha hóa, biến những người nhận thành nô lệ ý chí của hắn, tạo ra những hệ lụy đau đớn kéo dài qua hàng thiên niên kỷ. Nhưng ngay cả trong đống tro tàn, di sản của Celebrimbor vẫn sống, 3 chiếc nhẫn tiên tộc đã được bảo toàn, dù phải trả giá bằng máu và nước mắt, để rồi trở thành ngọn lửa hy vọng trong những thời khắc tăm tối nhất sau này. Sự sụp đổ của Arisen không phải là dấu chấm hết, mà là một khởi đầu kinh hoàng, ngọn lửa đầu tiên của cuộc chiến chiếc nhẫn, một xung đột kéo dài hàng thiên niên kỷ, định hình số phận toàn bộ Trung Địa. Ngay cả khi thành phố rực lửa và White Mirren tan rã trong tro bụi, di sản của họ vẫn tồn tại, một di sản được dệt nên từ hy vọng và nỗi đau, âm thầm định hướng dòng chảy lịch sử. Celebrimbor, trong những khoảnh khắc cuối cùng của tự do, đã bảo vệ thành công 3 chiếc nhẫn quyền năng nhất, những chiếc nhẫn của tiên tộc. Vilia, Naria và Nenia, những tạo tác thuần khiết chưa từng bị bàn tay độc địa của Sauron chạm vào trong quá trình rèn đúc, đã được gửi đến những nơi an toàn, nơi chúng có thể thực hiện sứ mệnh cao cả của mình. Những chiếc nhẫn này không được dùng để thống trị, mà để hàn gắn, để bảo tồn những tàn tích cuối cùng của vẻ đẹp và ánh sáng trên thế gian. Với sức mạnh huyền bí của chúng, các vương quốc tiên tộc như Rivendell và Lothlorien đã được che chắn khỏi sự phai tàn của thời gian và sự mục nát của bóng tối, biến chúng thành những ốc đảo diệu kỳ, những thánh địa của bình yên giữa một thế giới ngày càng u ám. Chúng đã chỉ hoãn sự suy yếu và phai tàn không thể tránh khỏi của tiên tộc ở Trung Địa, giữ cho ánh sáng của Valinor tiếp tục rạng ngời, dù chỉ là le lói. Chính những chiếc nhẫn này đã âm thầm nuôi dưỡng hy vọng qua những kỷ nguyên dài, và sau này, khi Sauron một lần nữa trỗi dậy, kiến thức về chúng và sự cấp thiết phải đối phó với mối đe dọa từ One Ring đã dẫn đến sự hình thành của Hội đồng Trắng, tập hợp những trí tuệ vĩ đại nhất của Trung Địa để đối đầu với chúa tể hắc ám. Khi chúng ta nhìn lại Arisen, không chỉ là bi kịch về sự lầm lạc và hủy diệt. Đó là minh chứng cho sức mạnh sáng tạo vô hạn của tiên tộc, và một lời nhắc nhở hùng hồn rằng ngay cả trong bóng tối sâu thẳm nhất, vẫn có những ánh sáng lẻ loi được gìn giữ, để rồi một ngày nào đó sẽ bùng cháy thành ngọn lửa cứu rỗi. Di sản của Arisen và những người thợ rèn White Mirren không chỉ là những chiếc nhẫn quyền năng. Đó là một sử thi vĩ đại và bi tráng nhất trong biên niên sử của Trung Địa, một tấm thảm phức tạp dệt nên từ tham vọng, trí tuệ, sự lầm lạc và hy sinh. Nó vang vọng suốt hàng thiên niên kỷ, để lại một cảm giác choáng ngợp về sự vĩ đại đan xen với bi kịch không thể quên, và minh chứng cho việc cái giá của quyền lực, dù ý định có tốt đẹp đến đâu, vẫn có thể vô cùng lớn. Nếu câu chuyện này đã làm bạn say mê, đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những chuyến phiêu lưu sắp tới của chúng ta vào thế giới thần thoại và lịch sử. Và bạn nghĩ sao về Celebrimbor? Liệu ông có đáng trách vì sự lầm lạc của mình, hay chỉ là nạn nhân của một kẻ thù quá xảo quyệt? Hãy để lại bình luận của bạn bên dưới. Nếu cảm thấy hay, hãy cho Epic Lore một like, share và subscribe nhé. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo.